Okay, let's continue with this one. Last time we did mitosis and interface. So this one you have to do it at Let's do the cell anatomy and division exercise for review sheet. Okay, review sheet. So you have to label structures using the leader lines provided. So what is this thing? Tell me, what is this thing? Chromatin. It's the chromatin, isn't it? What is this thing here? The nuclear envelope. Nuclear envelope. And what are these little the thing here? Nuclear pore. Nuclear pores, very good. The whole thing here, it's called. The whole thing here is called what? Nuclear. Nucleus. The whole thing here is called a nucleus, okay? Nguyên cái đống này gọi là nucleus. Alright, so what are the blue thing here surrounding the nucleus? Smooth endoplasmic reticulum. Well, you can just say endoplasmic reticulum. If they don't have the ribosome on top, they are smooth and ER. If they do have if they do have ribosome on top, it's called rough ER, okay? Rough endoplasmic reticulum. Okay, what are the green things here? Golgi apparatus. Say again? Golgi, bộ máy Golgi. Golgi apparatus. So what does Golgi apparatus do? Packing the protein. It packs the proteins. Not just proteins, it packs everything the cells need and send it to the places in the cells wherever they need it. Not just protein, okay? It can pack sugar, carbohydrate. It can attach, it can transport fat, carbohydrates, proteins, minerals, anything like that. Okay, so what are these thing here? Lysosome. No, it's not a lysosome. For this thing. The red one? Yeah, the red one. Mitochondrion. No, mitochondria. Mitochondria. This plural. Plural. The singular form is mitochondrion. And mitochondria. Very good. Okay, so what does mitochondria do? Main site of ATP synthesis. The main site of ATP synthesis. Right, and cellular respiration đó nha. Cellular respiration, sự hô hấp tế bào đó nha. Cellular respiration as well. Now, tell me, what are these yellow thing here? Mấy cái vàng vàng này là cái gì? Tâm đồng. Centrioles. It's actually centrioles inside of the centrosome. Centrosome is bigger, but inside you have centrioles, you know. Centrosome bự hơn, xong bên trong nó là hai cái centrioles. Alright, good. Okay, besides, what is this little thing here? What is this little thing here? The lysosome. Yes, lysosome or peroxisome if you want to. They look very similar to each other anyway. And so, okay, what are these things that protrude out of the cell? Cái thứ mà lồi ra này là microvilli. Microvilli. Yeah, microvilli. Microvillus or microvilli, yeah. Okay, good. Alright, good enough, I guess. So tell me, what are these long purple thing here? What kind of fiber is that? I don't know. It's part of the cytoskeleton.
Cytosol. No, this is what I'm talking about. The purple thing here belong to the cytoskeleton. Nó là một phần của cái bộ xương tế bào. It's part of the cytoskeleton, okay? Oh, okay. Part of the cytoskeleton. So Yeah. tell me about the cytoskeleton, the three components of that. The cytosol. I don't know for the cytosol. Cytoskeleton. Skeletal element. There are three things inside the cytoskeleton. What are they? Có ba thứ trong cái bộ xương tế bào, đó là ba thành phần gì? Microfilament, intermediate filaments, and tubules, yeah, microtubules, microtubules, and what's the third one? Intermediate filament. So okay, talk about them, please. Can you? About the function? Yes. And what are they made out of? What do they do? Yes. Cái sợi của cái thallus là nó lúc mà nằm ở trong cái kỳ đậu xớp thì cái sợi đó nó sẽ kéo ra về hai cực. Oh well. Thallus. They will probably do that. Yeah. Microtubules basically is involved in a lot of things, including the mitotic spindle, you know. It's inside the mitotic spindles to pull things, yeah. How about, okay, it's made out of tubulin. Yeah. The protein. How about microfilament then? What about it that is so special? Microfilament. I'm not sure about the microfilament. Yeah, I don't remember for the microfilament. It's made out of actin. And well, they're basically it's part of a microvilli though. Một phần của microvilli. Anyway, it helps transport things inside the cell. Nó giúp vận chuyển mọi thứ trong tế bào nữa. Anyway, so let's match each cell structure listed on the left with a correct description on the right, okay? Okay, what is the main site of ATP synthesis? Vị trí chính của sản xuất ATP. Mitochondria. Nhấn âm sai rồi. Mitochondria. Mitochondria. Nó không hoàn toàn lên hẳn gì đâu. Mitochondria. Yeah, mitochondria. Okay. Which one encloses the chromatin? The chromatin. Cái nào nó đóng lại, nó trữ lại, nó đóng lại cái chromatin? Nucleus. Oh well, it's the. You can say the nucleus, yes. But in specifically, I think it's the nucleolus. Số 11 á. It's number 11. Cái vùng nhân nucleolus encloses the chromatin inside, yeah. Now, what is sac of digestive enzymes? Những cái túi mà chứa những cái men tiêu hóa. Lysosome. Well, lysosome, yes.
Examples include glycogen granules and ingested foreign materials. Những ví dụ nó bao gồm là những cái hạt glycogen và những cái vật chất mà ngoại bào được ăn vào, được tiêu hóa. I think it's inclusion, sự thêm vào. But this is weird. Why is it number 9, right? Okay, what is E? Form basal bodies and help direct mitotic spindle formation. Tạo những cái thể mà gọi là cơ bản, làm nền và giúp cho sự tạo thành của những cái sợi trong nguyên phân, giúp cho hướng những cái sợi đó, sự tạo thành những sợi trong nguyên phân. Cytoskeleton. Well, are you sure about that? Tại vì nó là yes, có it's những a cytoskeleton. Very good. Xương tế bào. Very good. What is the site of protein synthesis? Site of protein. Plasma membrane. Yes, it's a no. Nơi nào sản sinh ra protein? Site of protein synthesis. No. Site of ribosome. Say again. Ribosome. Ribosome, okay? Ribosome. Yeah. Okay, forms the external boundary of the cell. Plasma membrane. Tạo ra cái giới hạn, cái vòng bên ngoài của tế bào. It's a cell membrane, yes. Plasma membrane, actually. Okay, what is a site of lipid synthesis? Centrifuge. No. Nơi mà tổng hợp lipid. What is that? Inclusion. It's actually the smooth ER. Nó là bộ máy lưới nội chất trơn láng. It's a smooth ER, remember? Yeah. What is a packaging site for ribosomes? Cái vị trí mà nó đóng gói cho cái ribosomes. The packaging site for ribosomes. Centrally. Cái số 7. Century. No, it's not. Inclusion. Cái J nè. The J packages protein for transportation, that is Golgi, right? Golgi apparatus. Đóng gói protein để mà vận chuyển, nó chính là Golgi apparatus, isn't it? Okay. But packaging site for the ribosomes. J, huh? Sorry? Are you talking about the J on the end? J, it's Golgi J apparatus. là số 5. Yeah. Yes, but what is I? Packaging site for ribosomes, weird, right? Yeah, nơi mà đóng gói dành cho ribosomes. Đó là ER. I think maybe it's ER, yeah. I'm not so sure here because sometimes weird. Yeah, I think it's ER. Okay. What is internal cellular network of rod-like structures? Một cái mạng lưới trong tế bào, nội trong tế bào mà có những cấu trúc nhìn như là que, rod-like structures. Yeah, inclusion. Sorry? Inclusion. Number 9. I don't think so. Inclusion là sự thêm vào, nó không phải là cái này. Internal cellular network, một cái mạng lưới trong tế bào luôn, và có cái hình như hình que đó. So I think it's the cytoskeleton, I think. Number 8. Yeah, because look at this one. It's like a network of rod, right? Những cái que nè, hệ thống que nè. Isn't it? Internal network, nó là một cái hệ thống luôn á. It's like a whole system, a network. So I would think about, cytoskeleton. Do you think the same too? Yeah. Anyway, differences and similarities in cell structures, những sự khác biệt và giống nhau nè trong cấu trúc tế bào nè.
Okay, you have to choose the specimen observed in activity 5, okay? So you have squamous epithelium, biểu bì mà kiểu như. I don't think you have to know this thing, no? Yeah. Of course you have to, because this is like physiology, anatomy, something. Squamous epithelium, biểu bì mà nó giống kiểu mà vảy cá. Sperm cells, tế bào tinh trùng. Smooth muscle, cơ trơn láng. Human red blood cell, tế bào hồng cầu con người. That fits the description below, mà nó phù hợp với lại cái miêu tả bên dưới này. Okay, what cell has a flagellum for movement? Tế bào nào nó có cái roi để mà di chuyển? Cái đầu tiên, squamous epithelium. Sorry? No, it's not. Sai rồi. Tế bào nào có cái rong đuôi để mà di chuyển? What cell has a flagellum for movement? Sperm cell. Yes, it's a sperm cell. Very good. Which cells have an elongated, so long, you know, elongated shape, tapered at each end? Tế bào nào nó có một cái hình dạng mà nó bị kéo giãn ra, kéo dài ra? Nó giống như là nó kéo giãn ở hai bên, hai bên trái bên phải á, là mỗi một cái nó kéo giãn ra. The long elongated shape. Squamous epithelium. I don't think so. It's smooth muscle. Tại vì cơ trơn láng cái cơ thì nó kéo dài lắm. Like smooth muscle are often very long, you know, right? Yeah. So it's a smooth muscle, cơ trơn láng. Smooth muscle cells have an elongated shape, tapered each end. Cơ thường nó kéo dài lắm nha. Okay. So number 3, what cells are close together? Những tế bào nó cứ san sát với nhau. Nó chính là biểu bì theo kiểu mà vảy cá. Yeah. It's the squamous epithelium. Squamous epithelium. Squamous epithelium. Ok, tại vì cái tế bào biểu bì thường là nó nhiều lớp, nó chồng chất lên nhau đúng không? Like epithelium are often layers upon layers on each other, isn't it? Nhiều layers, nhiều lớp nó chồng lên nhau, layers upon layers, so they are very close together, isn't it? Okay, which cells are circular? Tế bào nào hình tròn? Red blood cell. Yes, đúng là hình đĩa thì đúng không? It's I mean in particular I think red blood cells are like a dish-like structure, like a dish, you know, a plate. But they are also circular too. Good. Số 4 đúng rồi. Cũng hình tròn nhưng mà đúng là hình đĩa thì đúng không? Nhưng mà bên trong nó vẫn hình tròn. Okay, which cells are thin and flat with irregular borders? Tế bào nào nó dẹt và nó phẳng lì với những cái bờ mà nó hơi bị kỳ lạ. Dẹt và phẳng lì với những cái bờ mà rất là kỳ lạ. Cái vảy cá. Rất là mỏng và phẳng lì. Smooth muscle. Có nha. Well, thin and flat. I wouldn't say that they're thin. They're just very long, you know. They are not thin at all. Thực sự nó không hề là mỏng đâu nha. Và cái smooth muscle nó dài lắm. Nó không có hẳn là flat. Flat là khi nào mình đập dẹp nó luôn á. Flat is like when you do something like make it flat. Irregular borders. I think it is squamous epithelium, you know, because tế bào biểu bì da, even though they are very small, thin, flat, irregular borders, but they are close together, okay? Yeah. Thầy nghĩ là squamous epithelium. Tại vì mặc dù nó gần nhau thành từng lớp nhưng mà mỗi một cái tế bào nó rất là mỏng và nó dẹt. Và nó có những cái border nó vẫy lên, you know, nó hơi bất thường. They have like squamous, like scale of a fish. So it's irregular borders, you know.
Yeah. Okay, so which cells are anucleate? So without nucleus, tế bào nào không có cái hạt nhân? Red blood cell. Good, good. Which is the longest cell? Tế bào nào dài nhất? Smooth muscle. Very good. Very good. Now cell division. Phân chia tế bào nè. What is the function of mitotic cell division? Chức năng của cái phân chia tế bào mà nguyên phân là gì? Try to speak in English. These certain cells carry out the cell division. Để để giảm phân. Yeah. Yes. To divide. Để phân chia tế bào. Mitosis. Alright, so no, we are talking about mitosis. Nguyên phân. Yeah. So why do the cell need to do mitosis? It's for growing. Sinh trưởng. Growing. Repair. Replace. Sửa chữa. Replace broken cells. These are the function of mitotic cell division. Okay? Yeah. Now, identify four phases of mitosis shown in the following photomicrograph. Phải xác định được 4 cái kỳ của cái dạng của cái nguyên phân được show ra trong cái hình chụp siêu nhỏ này của cái qua kính hiển vi. Select the event from the key that correctly identify each phrase. Chọn cái sự kiện từ những cái key này mà nó xác định được đúng cái kỳ đó. On the appropriate answer line, write the letters that correspond to these events. Okay, so what can you see on the first picture here? What phase is that? Sorry? Metaphase. Yes, it's metaphase. Very good. Nó là metaphase. So what happened during metaphase? For the number E, the chromosome you can read and this the one. You can read this. Just read it first, and then we do it. Yeah, the number E, the chromosome and the V shape. Say again. The number Okay, E, so what can you see here? For the like the V shape. Not. This is V shape, okay? But here it's not V shaped. Này nó không phải hình chữ V đâu. Nó là it's B. Chromosome line up in the center of the cell. Nó xếp thẳng hàng ở ngay cái trung tâm của tế bào, đúng hơn. What else? Còn gì nữa không ta? Anything else? You can say that chromosome attached to the spindle fibers. Những nhiễm sắc thể nó kết nối với lại những cái sợi mà spindle giống vậy. You can say that as well. Okay, what is number 2 now? What do you see? Prophase. It's hard to see what is going on, right? Yeah. Nó là C nha, this is C. Chromatin coils and condenses forming chromosomes.
you can see that it actually start to condense, right? Nó nguyên một cái đống gì đó bắt đầu nó đọng lại, like some like a mass of something, and it start to condense, you know, forming chromosome, right? So what phase is this? Prophase. Kỳ đầu. Okay, you know this one is metaphase. What is number 3 here? What does it look like? Anaphase. Nó là kỳ Anaphase. sau. This is anaphase, right? Yeah. And the last one, what is that? Number 4? The last one is telophase. It's telophase, kỳ cuối. So what is number 2 then? Like the number 8, the nuclear envelope reform. No, I'm talking about phase. What's number 2? The prophase. Prophase. Yeah. It's prophase. So what happened in prophase now? It's The not nuclear envelope reforms, okay? Không phải là màng nhân tạo lại đâu, mà nó break down mới đúng. It's the nuclear envelope breaks down. It's F, okay? Prophase, nuclear envelope breaks down, okay? Kỳ đầu thì phải là màng nhân nó bị phá hủy mới đúng. What else? Chromatin coil and condenses forming chromosomes. Yes, C and F. C. Alright, so what happened during anaphase now? The B. Not D. No, not B. Chromosome stop moving toward the pole. Nó đang di chuyển mà. Actually, they are moving now. So it's not D, right? So the chromosome are V-shaped. That's E. Nó có cái hình chữ V nè, nó di chuyển hai bên nó mới hình chữ V chứ. When they move, they start to form the V-shape, right? So chromosomes start to form V-shape. What else? Còn gì nữa? V-shape. And chromosome, it start moving toward the pole, right? But there's no option. Không có option đó. Okay, what is number 4? This is telophase, right? Number 8. The nuclear envelope reforms, tái tạo lại cái màng nhân, đúng rồi. What else? And number 8. And chromosomes stop moving toward the poles. Nhiều sắc thể ngưng di chuyển đến những cái cực, đúng không em? Tức là đến nơi rồi, it's already there, so it stop moving, right? Yeah. Okay, what else then? Okay, I think that's it. Hết rồi, I think. Yeah. Alright, draw the vậy faces. Ủa vậy là cái cuối cùng mình nằm ở đâu là the H? How about number H? The mitotic spindle begins to form. That is prophase. Number 2. Nó phải nằm ở đây mới đúng nha. Yeah. It has to be here, prophase. Đó là sợi giảm phân, những cái sợi của nguyên phân bắt đầu hình thành là nằm ở prophase mới đúng nha. Yeah. Okay, so number 6, you have to draw the phases of mitosis. Phải vẽ hả? For a cell that contains 4 chromosomes as its diploid or 2n number. Chắc em vẽ được mà, you can draw it, I'm sure, right? Yeah. Okay, you can draw it. Now, describe the event that occurred during interphase. Trong kỳ trung gian có chuyện gì xảy ra? Okay, I'll give you like 2 minutes. Okay, start. Okay, what happened during interphase now? Can you talk about it? Interphase either is a physical activity, is normal metabolic activity growing and growing. Yes, keep growing. Very good. What grows? But what grows? It's the cell organelles and the cell actually grow. And the centriole begin replicating. Replicating. And DNA is replicated. Thay đổi DNA. And final regeneration to mitosis are complete, and
central finish replicated. Yes. Yeah. Nhân đôi. Và khi nhân đôi xong thì cái tâm động nó ngừng nhân đôi. The centrosome stop replicating, yes. Okay, how about DNA synthesis? DNA sẽ được nhân đôi rồi. Tại vì nó cứ phát triển và nó thay tế bào mới. Yeah, it starts to grow and then changing to like replicating. How about DNA synthesis during interphase? Cái kỳ mà tổng hợp DNA trong cái interphase thì sao? Kỳ tổng hợp trong cái DNA. Okay, interphase we have G1, S, and G2, isn't it? So I'm talking about the S phase, DNA synthesis. DNA nhân đôi form a chromatin, chromatin, and the nuclear envelope and one or more nuclear interact and viable. Say again? Viable. I don't understand you. Yeah. Nhân đôi. DNA anyway, nhân đôi. So DNA start to replicate, yes, okay. And then it checks for all the mistakes and everything and get ready for mitosis, right? Yes. Okay, complete or respond to the following statements. Yeah. Phải hoàn thành cái này. Okay, 2 minutes, please. Just do it first and then you read it for me, okay? Okay, let's try it. Division of the number one. Cell. Number one. Division of the cell is referred to the cell is referred to as mitosis. Good. Phân chia tế bào được coi như là nguyên phân. Yes. Cytokinesis is division of their cytoplasm and nó phân chia tế bào chất và cái gì nữa? Và hai bên tế bào nha. Yeah. It's actually a division of the cytoplasm and all the organelles and the two parts of the cell, isn't it? Yeah. Nó phân chia nhiều thứ lắm, tế bào chất nè, tế bào quang, các thứ và chia tế bào làm đôi chẳng hạn. The major structural difference between chromatin and chromosome is that the latter, which means chromosomes, are cái sự khác biệt về cấu trúc lớn giữa cái vùng nhân chromatin và nhiễm sắc thể là rằng cái nhiễm sắc thể nó làm sao? Coiled, right? Coiled, nó xoắn. Coiled. Yeah. Very good. Coiled. Coiled. Chromosomes attached to the spindle fibers by undivided structures called. Nhiễm sắc thể nó dính với lại những cái sợi spindle fibers bởi những cái cấu trúc mà không được phân chia được gọi là genes. It's called for genes. Say again. Genes. Gene. No. Nó là centromere. Cái tâm động á, cái centromere, you know. Centromere. Yeah. Cấu trúc đó không được phân chia. Undivided structure called centromere. Hoặc là cấu trúc không phân chia hơn có dùng chữ kinetochore, I think. Yeah. Number 4, I think you can also say centromere too. Okay, if a cell undergoes mitosis but not cytokinesis, the product is, nếu một tế bào nó trải qua nguyên phân nhưng mà nó lại không trải qua phân chia tế bào chất cytokinesis, sản phẩm là cái gì? Không tạo ra tế bào chất. Nó không phân chia tế bào chất gì hết nhưng mà nó lại trải qua nguyên phân. Thì lúc đó là
Non-mitochondria. Nó có thể tạo ra cái gì khi mà nó trải qua nguyên phân nhưng mà lại không phân chia? Thì nó sẽ tạo tế bào tứ bội chẳng hạn. Like it's gonna produce like cells which has two nucleus, for example. Tế bào mà có hai cái nucleus, hai hạt nhân chẳng hạn. Like cell that has two nucleus. Ví dụ như tế bào nào có nhiều nhân là nó chính là tế bào cơ bắp nha. Like you can talk about like muscle cells, they do have a lot of nucleus. So how does it happen? It might be because of this. Có phải do cái này là nó tạo thành nhiều tế bào có nhiều nhân là vậy đó. Okay, let's continue. The structure that acts as a scaffolding. Scaffolding nó giống như là mấy cái mà bám xung quanh mấy tòa nhà đang xây dựng đó. Nó là cái scaffolding. Scaffolding are basically the support structure that they use when they build buildings, you know. The structure that acts as scaffolding for chromosomal attachment and movement is called the. Cấu trúc mà nó đóng vai trò như cái xương, như một cái khung để cho sự mà kết dính chromosome và sự di chuyển của chromosome được gọi là Ribosome. Nó chính là cái centrosome. It's actually the centrosome or centrioles if you want to. Nó sẽ giữ làm sao để mà cái chromosome nó di chuyển đúng hướng, right? It will basically hold the thing, help the chromosome to move to the right place, isn't it? Cái đó là centrosome của mạch tâm động luôn không? Centrosome là trung thể. Centromere mới là centromere mới là tâm động. Yeah. Oh, what is number 6? Scaffolding, so it helps the chromosome attachment and movement. Nó giúp cho cái chromosome nó di chuyển và nó kết dính, đóng vai trò như cái khung. What is that? Scaffolding. You can check the answer out at the back of the book. But I think it's a centriole or the centrosome, trung thể. Number 7 is the period of cell life when a cell is not involved in division. What is that? Một cái thời điểm trong cuộc đời của tế bào mà cái tế bào nó không tham gia vào chuyện phân chia. What is that? Non-mitochondria mitotubules. Say again? Cái mà kinetochondria. Kinetochore, you mean? Yeah. Kinetochore, yeah. Number 6, I was suspecting it. Kinetochore, yeah. Number 6 is kinetochore. Number 7, what is a period of cell life when a cell is not involved in division? Thời điểm trong cuộc đời tế bào mà tế bào không phân chia nó chính là non-kinetochondria. No, we're talking about number 7. Number 7. Is that interface? Thời điểm trong cuộc sống tế bào mà tế bào nó không tham gia và phân chia có phải là từ trung gian không? Is it interface? Number 7. Yeah, interface. Interface is not part of the mitosis. So that's when a cell is not involved in division, right? Yeah. Nó là lúc mà tế bào không tham gia vào chuyện phân chia, right? Yeah. Okay, what is number 7? What's the answer? Number 7, interface. Of course. Tiếp tục. 3 cell populations in the body that do not routinely undergo cell divisions are. 3 cái quần thể tế bào trong cơ thể mà không có thường xuyên trải qua sự phân chia tế bào, nó là cái gì? 3 cái quần thể.
That's nerve cell, tế bào thần kinh là thứ nhất. The second one, cardiac muscle cell, cơ tim, cardiac muscle cell. What is the third one? Ba cái mà không được ở đây. Đó chính là cơ tim, thần kinh và cơ bắp. nào, cơ bắp là nó thường xuyên cell division rất là ghê luôn á. It's not skeletal muscle. It's actually cardiac muscle, cơ tim, nerve cell, tế bào thần kinh, and okay, you can check the answer now. 8, 9, 10. Coi đáp án 8, 9, 10. Skeletal muscle, cardiac muscle, and Neurons. Yeah, neuron. Oh, you were right. Actually, skeletal muscle. Đó là cơ bắp. Nếu mà bể cơ một cái là như thua. So basically, if you break the bone, the muscle there, actually it's just die. Yeah? Và thì tế bào nào, cơ quan nào, cơ thể có thể nó tự nó mọc lại được. So what organ in the body can actually grow itself over time? Liver. That's the liver. Very good. Yeah. Okay, so let's continue now. We have 3 difficult questions now. Plasma cells are key to the immune response because they secrete antibodies. Những tế bào plasma là những cái tế bào mà chủ đạo của hệ của cái sự mà hồi đáp miễn nhiễm, bởi vì chúng tiết ra những kháng thể. Anti là kháng, body là thể, thân thể. Chúng tiết ra kháng thể, secrete antibodies. Given that antibodies are made of proteins, người ta cho trước rằng là kháng thể được tạo thành bởi protein. Which membrane enclosed cell organelles would you expect the plasma cell to have in abundance? Why? Cái bào quang trong tế bào mà được đóng lại bởi màng nào bạn sẽ mong chờ trong tế bào plasma cell nó có rất là nhiều? Tại sao? Bào quang nào sẽ có rất nhiều trong tế bào plasma cell này? Tại sao? Think. Suy nghĩ. Think. If they made a lot of protein, a lot of antibodies, what cell organelles would you expect to have a lot? Nó tạo rất nhiều protein hay là kháng thể, thì là bào quang nào sẽ có nhiều nhất? Bào quang. Yes, I'm listening. Đương nhiên là ribosome rồi. Tại vì nó tạo ra protein. It's ribosome because it made a lot of protein, right? Trời ơi, đơn giản mà. It's actually not that hard. Come on. Okay, number 10. Name which organelles you would expect to play the largest role in decomposition of the human body and why? Nêu tên cái bào quang nào bạn sẽ mong chờ nó đóng một vai trò rất là to bự, to lớn trong chuyện decomposition là phân hủy tế bào con người. Bào quang nào? Tại sao? Which cell organelles then? Tế bào thần kinh. Skeleton. No, it's wrong. It's actually lysosome. Nó chính là cái tiêu thể lysosome mới đúng chứ. Decomposition of the human body. Nó là cái gì? Phân hủy tế bào con người thì đương nhiên nó phải break down lysosome thôi. What's wrong? Come on, it's not that hard. Con này không có khó vậy đâu. Nó phải là lysosome. Number 11.
Some antifungal medications, một số thuốc để chống lại fungus, chống lại nấm, một số thuốc chống nấm. Work by blocking DNA synthesis in a fungal cell. Một số thuốc chống nấm làm nó vận hành bằng chuyện là nó ngăn chặn sự tổng hợp DNA trong cái tế bào con nấm. Describe where in the cell cycle such a medication would halt the fungal cell and the consequences of this early termination of the cycle. Miêu tả nơi nào trong cái chu trình tế bào một cái thuốc như vậy nó sẽ ngăn chặn cái tế bào nấm và những cái hậu quả của cái sự mà kết thúc sớm của cái chu kỳ tế bào này. I'll give you some time. It blocks the DNA synthesis in fungal cell. So where does it act? Where in the cell cycle? Nó ngăn chặn cái quá trình mà tổng hợp DNA trong cái tế bào fungus thì là giai đoạn nào, ở nơi nào trong cái chu trình tế bào? Một cái thuốc như vậy nó sẽ vận hành. Nó chính là chu kỳ S thôi, của cái interface thôi. Tại vì nơi đó là nó tổng hợp protein, đúng không? It's the S phase. DNA nhân đôi. DNA synthesis thì là S phase. This is the S phase of the interface, okay? Okay, what is the consequence of this early termination of a cycle? Hậu quả của cái sự mà nó ngăn chặn ngay cái chỗ mà S đó thì sao? What if it's just stop at the S phase of the interface? What would happen? Nó sẽ không có được nhân đôi nữa. No more DNA, no more growing, right? And the fungal cell just wait and then finally it dies, right? Nó cứ chờ, nó không thể nhân đôi được, nó chờ chết thôi. Just wait and then finally it dies. Okay, you can check the answer at the back of the book. But that's what I think. All right, that's it. And then this one would be for next lesson, okay? Exercise 5 will be for next lesson. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.